Continue Thảo. Ở chỗ nào? Có chuột rồi. Nhà bếp. First, I'd like to know something. Exercises 2 and 3. Chơi. 1. Ok Thảo. Yeah. Ở First, trong cái thùng kia. I'd like to know something about you. Tell me something about your home life. Well, I live in a 3-bedroom flat with my parents and my younger brother. My aunt and uncle live in a flat in the same block, so we see them often. They come round for meals 2 or 3 days a week, and we go to theirs. They haven't got any children, and they treat me and my brother as if we were their son and daughter. It's nice. Gì hả? Chùa này. Đây. Muốn chơi chơi bếp và muốn chơi bếp cả. Ôi, thì cháu có đất nặng để làm máy tính. Đất nặng để làm máy tính đây. À. Nha. Đâu? Đây là đất nặng. Để có đất nặng thì làm hành tinh đấy. Nặng ra hành tinh thôi. Ok. Tăng đi con bật điện lên. Okay, we can hear again. Okay. 2 and 3. Tell me something about your home life. Well, I live in a 3-bedroom flat with my parents and my younger brother. My aunt and uncle live in a flat in the same block, so we see them often. They come round for meals 2 or 3 days a week, and we go to theirs. They haven't got any children, and they've treated me and my brother as if we were their son and daughter. See them often. Yeah. No problem. Continue. They come round for meals 2 or 3 days a week, and we go to theirs. They haven't got any children, and they've always treated me and my brother as if we were their son and daughter. It's nice having 2 sets of parents. Yes, I can imagine. And what about hobbies? Do you have any time for those? Music is a hobby for me. I play the piano and the guitar. I used to have piano lessons, but I've stopped those now. I've never had guitar lessons. I taught myself. I'd like to play in a band one day. Oh, and also I've been doing karate for 2 years. But to be honest, I don't get a lot of time for hobbies, given that I have to do all my schoolwork and my jobs around the house. I see. And finally, could you tell me something about your career ambitions, if you have any, and in particular, why you need a high level of English? Yes, well, I want to become a doctor. That means studying science at school and then medicine at university. All medical students are expected to have a good level of English, but I'm keen to speak the language really well. I'd like to spend some time in the USA after university. That's always been my ambition. Thank you. Student 2. I'd like to begin by asking you some questions about yourself. Firstly, tell me about your home life. Sure. Although I was born in Barcelona, we now live in a detached house just outside a village on the coastal road. It's a very quiet spot and very attractive, what with the sea in the distance and the mountains behind us. There are 5 of us in the house, me, my parents, and my 2 brothers, and we all get along well most of the time, although it has to be said that I do argue with my brothers from time to time, particularly with the younger one. But I guess that's normal for families. I'm sure it is. Now, could you say something about your hobbies? I prefer to do outdoor activities like cycling and rock climbing. I'm also very keen on water sports, particularly surfing.
However, even though we live very near the coast, I don't manage to get to the beach as often as I would like to, except during the school holidays. But I'll be spending as much time as possible there when my exams are over, seeing as I'm not planning to get a job over the summer. I see. And talking of exams, can you tell me why you are keen to achieve a high level of English? Is it for career reasons? It's partly for career reasons, yes. A good level of English will help me to find a job. English is required for so many jobs these days, bearing in mind the global nature of most businesses. But apart from that, I also have an interest in foreign languages and plan to study them at university. So for that reason, a high level of English is essential. Thanks very much. Okay, Thảo. Which Yeah. student? We have two students in the interview. And which student provides more complex answers than the other? I think the student too. Yes, the student too. And which student uses a much wider variety of vocabulary? I think it's student too. Student too? I think so. And the last question, Thảo. Which student uses more complicated grammar? Student too also. Okay. Student too. And next, 4. Check the meaning of the phrases below. Then listen again and tick the phrases you hear. Introducing reason and explanation. Give nouns and phrases that given that or clause plus clause. When you consider something, it means when you consider something, Thảo, mình sẽ có cái cụm này. Khi mình nghĩ về một cái điều gì đó, given, nhưng mà cái chỗ này nó lại bị một cái là mình không có cái ví dụ, nó chỉ đưa ra giày mình lại có. What? Mình đâu có biết nghĩa đâu, thì mình cũng phải tra thôi, nhưng mà đưa ra giày thì Khó đúng không? Đáng nghĩa là phải cho mình ví dụ thế đúng không? Ok, và cho mình đọc cái transcript, xong rồi mình hỏi mình cái given là gì, what next à? Mình tới tiếp theo thử để mình xem. mình đọc em. What risk not phrase ở đây no. Given that I have to do my schoolwork. Being explanation. What is being explained in its case? Nó có cho ví dụ given that I have to do Thôi đợi Yến xem thử mình có đây nè Thảo. Ok. Đó. Nhưng mà phải quay lại mình để mình coi có, mình phải chụp cái này đã Thảo hơn. Mình phải chụp cái này đã. Ok, để em gửi lên. Đây Thảo xem. Chụp rồi. Em chụp được rồi ấy. Rồi Thảo. Rồi mình sẽ có cái cụm đầu tiên là given. No. I live in 3-bedroom flat with my parents and my younger brother. My aunt and my uncle live in a flat in same block. So Chắc Yên nghĩ mấy câu này của cái bạn thứ hai nói thôi quá. Chứ cái bạn thứ nhất không có quá. Mình tiếp theo thử thăm. Sure. Đây nó có từ mới này. Detached house just outside village on the coastal road. With a quiet spot and very attractive with the sea.
where we can see the distance and the mountain behind us. There are 5 adults in the house, me, parents, and 2 brothers. We all get along well most of the time in the house. Ủa, sao nó không có trong này luôn Thảo? Tao không thấy ta. Phải không? As Không có gì. Sao kỳ cục vậy hả? Sao vậy là cái bài kia là nó có gì liên quan? Nếu vậy thì mình đâu có thấy cái sự liên quan với cái bài này đâu ta. Thảo ha. thế Nếu chị mà... thử nghe xem có cái bài khác không? rồi, bây giờ mình nghe thử cái bài này đi. Lesson 1G, exercises 2 and 3. Student 1. First of all, I'd like to know something about you. Tell me something about your home life. Well, I live in a 3-bedroom flat with my parents. Giống luôn đó Thảo. Ừ. Sao kỳ vậy ta? Để mình vậy thì nếu mà ở cái đầu tiên thì mình có cái nào không? Cũng không luôn. Nhìn qua anh đâu có thấy mấy cái cụm này đâu. Ồ vậy thì sao mà có cái bài mà nghe ai nói câu đó được? Có given that nè Thảo. Ở đây có một cái cụm given that. Given that I have to do on my home, do my schoolwork and my job around the house. Given that I don't get a lot of time for hobbies, given that như like giống như because đúng không? Because I have to do my homework and my job around the house. Introduce reason and explanation. Em nghĩ cái bài này á mình nên để em xem lại cái chỗ này đi Thảo, để mình phải làm giống như cái bài ở bài hôm bữa trước mình học á, mình phải cần biết được những cái cụm này nè nó nghĩa là gì đã ha, rồi xong rồi mình mới học tiếp được, chứ nếu như vậy thì mình xem mình cũng không đoán được luôn. Wow. Ok Thảo, hay bữa nay mình nghỉ sớm xíu đi, rồi ngày mai mình học tiếp chỗ này ha. Mai Okay, chị. Thảo mai cuối tuần đó. Thế mai cuối tuần cho em nghỉ buổi nhưng em đưa nó đi chơi đã. Ok, mai đi với ông xã Thảo hả, hay là đi với bạn nữa? Em đi hai mẹ con đi môn bình thường thôi, chồng em đi công tác chưa về. Vậy hả? Tuần Anh đi nước ngoài hay là ở trong nước luôn? đi nước ngoài chị ạ. Vậy hả? Rồi còn hai mẹ con thôi hả? Vâng. Rồi Mẹ con ok với nhau Thảo. trong nhà 2 tuần nay rồi. Ủa chứ anh đi khi nào mới về? Đi nốt tuần này chị ạ. Đi 3 tuần luôn hả? Vâng. Thôi chắc ta đi chơi đi, chứ không có hai mẹ con ở nhà nó cũng tội nghiệp. Đúng rồi. Đợi Crazy bố lắm về. đấy. Crazy. Không Rồi có gì mà. hả? Chả có gì chơi cả, chả có gì chơi mà. May mà nó thích mấy cái đồ đó cũng được đó Thảo, chứ mà nó không đòi gì mà nó cứ bắt chơi với mẹ là mình cũng chết luôn á. May mà thích chơi đất sét, chơi mấy cái đó nó thích tìm mẩn, nó chơi một mình ấy. Ủa ta có thích Lego đồ không Thảo? Nó thích Lego thì nhưng mà Lego đây rất rất là đắt luôn đấy. Một bộ nhỏ nhỏ xíu này mà cũng 300-400. Thì thôi cái gì cũng đắt rồi. Tôi về Việt Nam chơi. Nó chỉ chơi một lần thôi, nó chỉ ghép được một lần thôi, nó cứ mỗi một mảnh ấy, em tiết tiền lắm. Đúng rồi, tôi mà mắc tiền quá thôi nghỉ đi cho nghỉ. Bye bye Nghỉ Thảo. luôn. Vậy Cứ bye chị nhá. bye bye Thảo. Ok.